Người đàn ông vừa duy trì mối quan hệ mập mờ với một người, vừa muốn kết hôn với một phụ nữ khác. Và giờ đây, báo cáo kết hôn đã bị xé vụn. Cuối cùng anh ta cũng từ bỏ. Giang Đình, Lục Giang Đình không lên tiếng. Có lẽ anh ấy thậm chí không nghe thấy. Giang Đình, Lục Giang Đình. Cậu đang làm gì vậy? Lục Giang Đình nhìn anh ta trong trạng thái mơ hồ, mắt đỏ ngầu đáng sợ. Lưu An Quốc giật mình. Chuyện gì xảy ra vậy? Giang Đình có chuyện gì à? Lục Giang Đình tỉnh lại, tay nắm chặt túi hồ sơ. Đây là cái gì vậy? Hồ sơ đã được lấy về rồi. Phó Hoài Nghĩa cảm thấy hơi đắc ý, nhưng anh ta biết giả vờ, trên mặt vẫn lạnh lùng. Lục Giang Đình giận dữ vô cùng, liền lao thẳng vào anh ta. Lưu An Quốc thấy không ổn, liền nhanh chóng ôm chặt eo Lục Giang Đình. Ê, Giang Đình, cậu định làm gì vậy? Cậu đắc ý rồi hả? Cậu nghĩ rằng cô ấy chia tay tôi rồi cậu sẽ nằm mơ đi sao? Thời điểm tan ca hôm nay, không lâu sau, một đám đông hiếu kỳ tụ tập lại. Nhưng nghe những lời vô đầu vô đuôi này, cả đám đều ngơ ngác. Dịch Vân Thạc sợ anh ta không kiềm chế đánh nhau với Lục Giang Đình. Giống như Lưu An Quốc, anh ta giữ chặt eo Lục Giang Đình. Anh ấy sắp tức chết rồi. Nói năng lung tung cũng là điều bình thường. Chúng ta vui vẻ không chấp nhặt. Đánh nhau ở đây thì không hay đâu. Nếu thực sự thấy không vừa mắt, ra ngoài đánh lén đi. Ở đây mà đánh nhau thì thiệt thòi lắm. Phó Hoài Nghĩa thu nắm đấm lại, không nói gì, trở về phòng bên cạnh. Hai người vừa vào phòng, Dịch Vân Thạc vội vàng đóng cửa lại. Anh à, Lục Giang Đình thực sự chưa đăng ký kết hôn với Tiểu Lâm. Nhìn dáng vẻ của anh ta, hồ sơ và giấy tờ chắc chắn đã lấy về rồi. Ôi trời, nhìn anh ta kìa, mắt đỏ như thỏ. Chắc chắn khóc vì tức giận rồi, chắc chắn rồi. Chưa kết hôn được, hồ sơ cũng trả lại rồi, mới khiến anh ta tức giận như vậy thật tốt quá. Anh à, đi thôi, chúng ta đi căng tin lấy cơm đi. Lấy cơm gì? Ăn gì? Đi căng tin thôi. Hôm nay em mời anh ra ngoài ăn ngon. Vẫn là anh em tuyệt nhất, hào phóng quá, chúng ta đi nhanh thôi. Không còn sớm nữa. Hai người lần lượt ra khỏi cửa. Nói đến việc Phó Hoài Nghĩa đổi ý, Lục Giang Đình bên phòng kế bên thực sự khóc vì tức giận. Anh không cam lòng tình cảm nhiều năm với Ngọc Giao cứ thế tan biến. Nói mất là mất, nhưng anh cũng bất lực. Thực sự để mặc Phương Tình và con trai bà ấy. Làm sao có thể? Lưu An Quốc mang cơm về cho anh. Thấy anh vẫn ngồi đó thất thần, thở dài. Dù sao đi nữa, cơm vẫn phải ăn chứ. Lục Giang Đình nhìn một lúc, rồi nhận lấy hộp cơm. Vậy rốt cuộc có phải vì Phó Hoài Nghĩa và chị dâu nhỏ mới đột nhiên thay đổi ý kiến không? Lục Giang Đình không lên tiếng, không thừa nhận cũng không giải thích. Vì vậy, Lưu An Quốc tự nhiên nghĩ rằng Lục Giang Đình đã mặc định. Trong lòng anh ta đầy sự ghê tởm đối với người chị dâu nhỏ chưa từng gặp. Lục Giang Đình không bằng Phó Hoài Nghĩa, con nhà quyền quý. Nhưng Lục Giang Đình cũng rất xuất sắc mà. Thế mà người phụ nữ đó vừa gặp Phó Hoài Nghĩa liền thay lòng. Thật sự quá đáng ghét. Giang Đình, trên đời này phụ nữ nhiều lắm. Sao cứ phải nhớ nhung một người phụ nữ ham tiền như vậy? Đừng nghĩ đến cô ta nữa. Sắp tới anh giới thiệu cho cậu một người tốt hơn. Bản thân cậu cũng độc thân mà. Cậu định giới thiệu ai cho tôi chứ? Huống chi, dù có giới thiệu bao nhiêu người cũng không phải là Dư Giao. Tôi chỉ muốn Dư Giao. Lục Giang Đình chưa bao giờ nghĩ trong lòng mình lại có cảm xúc mãnh liệt đến vậy. Mới nhận ra, những ký ức xưa cũ, đau thương từng cảnh một, nước mắt và nụ cười của cô đều khắc sâu trong tâm trí anh, mãi mãi không thể xóa nhòa. Lâm Ngọc Giao lấy lại giấy tờ, tâm trạng rất tốt. Cô gọi điện về nhà để báo tin vui này. Quá tốt rồi, quá tốt rồi. Cuối cùng đã hoàn toàn chia tay với Lục Giang Đình và Diệp Liên. Về làng, họ còn lớn tiếng tuyên bố, bảo rằng họ chưa kết hôn. Giấy tờ đã hủy, chứng từ đã được lấy lại. Gia đình họ và nhà họ Lục từ nay không còn liên quan. Gần đây bận lắm, mọi người sau này đừng nhắc chuyện nhà họ Lục cho chúng tôi nghe nữa. Họ muốn nuôi con trai người khác thì cứ nuôi đi, không liên quan gì đến chúng ta. Lâm Đại Vĩ và vợ rất vui vẻ. Chỉ có hàng xóm và những người không hiểu chuyện cảm thấy tiếc nuối. Lục Giang Đình cao lớn tuấn tú, thật sự là một chàng trai tài năng. Thật đáng tiếc, anh ta là sinh viên đại học mà. Nhà đây giải thưởng dán kín cả một bức tường. Nghe nói tốt nghiệp từ trường quân đội, ra trường là làm sĩ quan, thế mà lại hủy hôn như vậy. Cũng không biết tiện nghi cho ai. Kệ nói tiện nghi cho ai, không liên quan đến chúng ta. Ôi, tôi nói Diệp Liên à, một chàng rể quý như thế, cô thật sự cam lòng sao? Anh ta là rùa, nhưng không phải rùa vàng. Anh ta là rùa con của kẻ khác. Tôi nói sai à? Các người nhìn xem, giờ chẳng phải đang làm rùa con cho người ta sao? Còn kéo cả cha mẹ mình theo, đi làm rùa con cho chị dâu nhà người ta.
Tôi nói Diệp Liên, chị dâu à, chị thật biết cách làm tổn thương người khác. Người ta gọi đó là chăm sóc ân nhân đôi bên. Ân nhân đôi bên gì chứ? Sao có thể vô liêm sỉ như vậy? Nếu thực sự gặp khó khăn, đừng nói là Lục Giang Đình. Ngay cả tôi, một người xa lạ, cũng sẵn sàng giúp đỡ. Họ là gia đình liệt sĩ mà. Phải, nhưng cô nhìn xem, việc anh ta làm có giống người không? Sớm không mượn, muộn không mượn. Lại chọn mượn đúng mấy ngày trước khi họ chuẩn bị kết hôn. Rõ ràng là cố tình không muốn họ cưới. Coi tôi là kẻ ngốc à? Muốn giấu giếm ý đồ gì? Cứ tưởng người khác không biết. Mọi người gật đầu lia lịa. Đúng vậy, người phụ nữ đó quả thật không có ý tốt. Đúng rồi, chồng cô ta chết rồi. Chẳng lẽ cả nhà chồng đều chết hết rồi sao? Bận không xuể, cứ đưa đứa trẻ cho ông bà nội nuôi. À, khinh bỉ thật, cô ta lại bắt cha mẹ Lục Giang Đình nuôi. Phụ nữ trong làng vừa mở hộp thoại buôn chuyện là không dừng lại được. Người này một câu, người kia một lời. Bắt đầu từ 2 năm trước khi Lục Giang Đình về Phù Lăng. Nói mãi cả buổi. Nếu không có chuyện của Phương Cầm, con gái cô, Ngọc Giao và Tiểu Lộc vẫn rất hợp đôi. Đúng vậy, tôi cũng công nhận, Lục Giang Bình đúng là người xuất sắc. Nhưng mẹ anh ta, Vương Thúy Lan, mắt đã trắng dã rồi, các người chưa thấy đâu. Nhìn hơi đáng sợ đấy. Nhưng già rồi thì ai cũng vậy thôi. Bà cụ nhà tôi vài năm trước khi mất cũng thế. Tôi hỏi bà ấy, bà bảo chỉ nhìn thấy bóng người. Phải không? Nghe nói Vương Thúy Lan giờ cũng chỉ nhìn thấy bóng. Nhìn bà ấy cũng sắp mù rồi. Cậu nói xem, nếu thực sự gả vào nhà đó, nhà họ chỉ có một đứa con trai, gánh nặng này sẽ thuộc về ai? Mọi người im lặng. Gả vào nhà họ, nói nghe hay chứ? Một mình phải làm việc của hai người. Anh ta không thể về chăm sóc cha mẹ. Sau này chẳng phải con gái tôi phải chăm sóc sao? Nuôi con. Việc chăm sóc người già đều là trách nhiệm của con gái tôi. Chúng ta cứ hỏi xem có khổ không? Tiểu Lộc đâu có để con gái nhà cậu đi theo quân đội. Thời gian theo được bao lâu? Sau này cha anh ấy bệnh. Mẹ mù, ai sẽ về chăm sóc? Cậu có thể trông cậy vào Lục Giang Bình về không? Hay trông cậy vào hai chị gái anh ta về? Con gái đã gả đi thì như nước đổ đi rồi. Cậu nghĩ đẹp quá rồi đấy. Gần đây lo lắng về những gánh nặng này, cũng chỉ có thể dựa vào con dâu thôi. Ôi, Diệp Liên, cậu nói vậy thì đúng là cái hố thật. Đừng nói hai vợ chồng phải đồng lòng. Khó khăn thì chịu đựng chút cũng qua. Tôi vốn đã nghĩ kỹ rồi. Nếu con gái tôi thật sự lấy anh ta, dù sao hai nhà cũng gần nhau. Trẻ con tôi có thể giúp chăm sóc. Việc nhà tôi có thể nhờ anh em họ giúp đỡ. Cả gia đình đoàn kết thì mọi khó khăn cũng qua. Nhưng nào ngờ, Lục Giang Bình lại là kẻ vô ơn, có sức mà không cùng Ngọc Giao chung sức. Chúng ta không chơi với anh ta nữa. Lời này đúng. Vợ chồng sống với nhau điều kiêng kỵ nhất là thiếu hòa hợp. Đúng vậy, chúng ta không sợ khổ. Nếu cả hai cùng cố gắng, khó khăn lớn đến mấy cũng không sợ. Thấy mọi người đều tán thành quan điểm của mình, Diệp Liên trong lòng cũng vui vẻ. Theo đó tự hào hẳn lên, nhà họ Lục ở ngay thôn bên cạnh. Diệp Liên, những lời này nhanh chóng truyền đến tai cha mẹ Lục Giang Đình. Ban đầu, họ cảm thấy áy náy vì hai đứa trẻ chưa tổ chức tiệc cưới, cảm thấy có lỗi với nhà thông gia, đặc biệt là việc họ lén giúp Phương Tình bị người ta biết. Họ càng không dám gặp cha mẹ Lâm Ngọc Giao. Những lời khó nghe truyền đến tai họ. Con trai tôi trọng tình nghĩa, làm việc gì cũng có lương tâm. Sao các người có thể nói nó như vậy? Diệp Liên cầm tờ giấy nợ bước ra. Trả tiền, còn nhớ tiền không? Con gái tôi trọng tình nghĩa. Cho Phương Tình mượn tiền, trong đó 300 tệ. Là tiền của hồi môn chúng tôi dành cho Ngọc Giao. Hôm nay không bàn chuyện hồi môn. Không thành hôn nhưng nhân nghĩa vẫn còn. Hai nhà chúng ta quen biết bao nhiêu năm. Tóm lại không thể nói xấu con trai nhà chúng tôi. Không nói xấu. Vậy trả tiền. Giang Đình giúp Phương Tình. Vì chồng Phương Tình từng cứu Giang Đình. Anh ta nên giúp Phương Tình. Nhưng anh ta không nên dùng tiền nhà tôi để giúp. Trả tiền. Hừ. Tôi thực sự không thể nói rõ với cô. Trả tiền. Hiện tại tôi không có tiền. Ai mượn thì tìm người đó mà đòi. Thôi, anh ta chỉ có thể lủi thủi về nhà. Sợ Diệp Liên đuổi theo đòi tiền. Đợi anh ta đi rồi, Lâm Đại Vĩ bước ra giơ ngón cái với Diệp Liên. Quả nhiên cậu lợi hại. Nếu họ tìm tới gây phiền phức, chúng ta không cần nói nhiều. Cứ 2 từ, trả tiền. Đúng vậy, tôi cũng nghĩ thế. Nhưng số tiền này, anh ta nói 3 tháng sau trả. 3 tháng còn bao lâu nữa?
Còn 1 tháng. Được, 1 tháng sau nếu không trả, tôi sẽ gọi điện đến đơn vị của họ. Người đàn ông chỉ tiện miệng khoe khoang với cha mẹ. Không ngờ Tân Kim Vũ lại tưởng thật. Bên này Vương Thúy Lan bị khóc tức tưởi, gọi điện cho Lục Giang Đình. Giang Đình à, con mau gửi tiền về. Một lần ở thôn, người ta nói xấu cả nhà chúng ta chỉ vì 300 tệ. Cha mẹ bị người ta. Chúng tôi cũng không dám đi tìm họ để lý sự. Cả điện thoại cũng không nói được một câu. Nhận lương 2 tháng rồi, nhưng vẫn chưa đủ trả 300 tệ. Lúc đó không phải nói là 3 tháng chưa tới sao? Ôi, thật sự 3 tháng rồi à? Cha mẹ già cả thế này. Người ta muốn nói gì thì nói. Chúng ta cũng có thể không quan tâm. Nhưng con thì sao? Nếu danh tiếng con bị hủy hoại, làm sao còn lấy vợ được nữa? Anh ta còn muốn theo đuổi Lâm Ngọc Giao về, nhưng anh ta không dám nói ra, để an ủi cha mẹ. Anh ta bịa đại một cái cớ. Việc cưới vợ của con không cần cha mẹ lo. Con sẽ tìm ở trong thành phố. Gần đây đang bận, con sẽ dẫn về cho cha mẹ một cô gái thành phố. Người ta mà thèm để ý đến con à? Người thành phố đâu thích nghe mấy chuyện tầm phào của phụ nữ thôn quê. Người ta xuất thân từ gia đình trí thức cao cấp, học đại học, biết điều và hiểu lễ nghĩa. Đợi con cưới vợ xong, sẽ mua nhà trong thành phố, sau đó đón cha mẹ vào thành phố hưởng phúc. Người trong thôn muốn nói gì thì cứ để họ nói. Cha mẹ đừng nghe là được. Nghe anh ta nói vậy, Vương Thúy Lan tưởng rằng anh ta đã thực sự tìm được đối tượng trong thành phố rồi. Sau khi cúp máy, Vương Thúy Lan bắt đầu kể với mọi người. Con trai tôi tìm được một cô gái trong thành phố. Người ta xuất thân từ gia đình trí thức cao cấp, học đại học. Là tiểu thư biết điều và hiểu lễ nghĩa. Con trai tôi nói, đợi nó kết hôn xong, sẽ mua nhà trong thành phố, rồi đón cha mẹ vào thành phố hưởng phúc. Giỏi quá nhỉ. Đến tiểu thư thành phố cũng cưới được rồi, còn mua nhà được nữa. Thế tiền nợ chúng tôi thì sao? Vương Thúy Lan vừa nghe đến trả tiền, liền chạy mất. Ê, bà đừng chạy chứ. Tôi thấy anh ta chỉ khoác lác thôi. 300 tệ nhà bà họ còn chưa trả nổi. Cưới vợ thành phố, trời đất ơi. Bất kể người trong thôn tin hay không, chuyện này của thật đã chuyển đến tai Phương Tình. Cô lập tức cảm thấy một cảm giác khủng hoảng. Nếu Lục Giang Đình thật sự tìm được vợ trong thành phố, mua nhà, rồi đón cha mẹ qua sống, thì tôi phải làm sao? Tôi và con trai phải làm sao? Không, tôi không thể để chuyện này xảy ra. Phía bên này, hôm nay Lâm Ngọc Giao nhận được cuộc gọi từ nhà xuất bản. Cô Lâm Ngọc Giao, bản thảo của cô đã được chấp nhận. Chúng tôi rất quan tâm đến câu chuyện của cô. Chúng tôi xem qua rồi. Cô viết toàn bộ nội dung cuốn tiểu thuyết này. Khoảng 100.000 chữ, đúng không? Đúng vậy. Chúng tôi đã bàn bạc. Có thể đưa ra mức giá mua đất là 20 tệ mỗi 1.000 chữ. Cô thấy thế nào? 20 tệ nhân 100.000 chữ, tức là 2.000 tệ. Được, nếu đồng ý. Cô không nên gửi bản thảo này đến các báo khác nữa. Được, chúng tôi sẽ gửi hợp đồng cho cô sau. Cô ký vào nhé. Đây không phải hợp đồng bản quyền, chỉ là một thỏa thuận giữa những người tử tế. Sau khi ký, cuốn sách này chỉ có thể bán cho chúng tôi. Được, cảm ơn các anh. Sau khi cúp máy, Lâm Ngọc Giao vui mừng khôn xiết. Mặc dù là mua đất, nhưng 2.000 tệ đối với cô ấy là một khoản tiền lớn. Khi tiền đến tay, cô ấy không chỉ có thể trả nợ cho Phó Hoài Nghĩa, mà còn có thể gửi tiền về nhà. Hôm đó, Lâm Ngọc Giao đang đi trên đường đến chỗ làm. Lục Giang Đình đột nhiên chạy ra. Ngọc Giao, tôi nhớ là chúng ta không còn liên quan gì nữa rồi mà. Sao cậu còn tìm tôi làm gì? Tôi đến trả tiền cho cậu. Được, vậy cậu trả đi. Lục Giang Đình rút ra một nắm tiền. Trước tiên tôi trả cậu 100 tệ. Cậu thấy được không? Lâm Ngọc Giao không do dự. Cô trực tiếp đưa tay ra nhận. Kết quả Lục Giang Đình lại không chịu buông tay. Cậu có trả hay không? Trả chứ, trả mà. Gần đây bận quá, cậu cứ buông tay ra đi. Lục Giang Đình không muốn buông tay. Không phải tiếc tiền. Chỉ là anh ta luôn cảm thấy, một khi trả hết 300 tệ, anh và Ngọc Giao sẽ chẳng có lý do gì để nói chuyện nữa. Buông tay không phải vì tiền, mà là vì tay của Lâm Ngọc Giao. Lâm Ngọc Giao đã rất phiền, cô dùng sức kéo tiền qua. Ngọc Giao, việc này cậu có thể nói với cha mẹ cậu một tiếng không? Tớ còn thiếu 200 tệ chưa trả mà. Đúng vậy, giấy nợ của tôi ở chỗ Diệp Liên. Cho nên tôi nghĩ việc này cần nói với cô ấy một tiếng. Cậu yên tâm, tớ biết rồi. Đợi cậu trả hết, tớ sẽ bảo mẹ tớ trả giấy nợ lại cho nhà cậu. Này, chưa đợi anh ta nói xong, Lâm Ngọc Giao quay người bỏ đi. Lâm Ngọc Giao vào hiệu sách làm việc. Lục Giang Đình cũng theo vào. Đúng lúc cô định đuổi anh ta đi, thì thấy anh ta gọi Lưu Ngọc Hoan bên cạnh, hỏi về một số cuốn sách. Lâm Ngọc Giao nghe vậy, dừng bước chân lại. Đây đâu phải cửa hàng của cô chỉ là nhân viên, đương nhiên không có quyền đuổi khách. Lưu Ngọc Hoan giúp anh ta tìm được cuốn sách cần.
Anh ta cầm cuốn sách đó ngồi một bên đọc. Xem ra dáng vẻ không định rời đi trong thời gian ngắn. Ngọc Giao, cô và người kia có quen nhau không? Lâm Ngọc Giao định nói rồi lại thôi. Tôi thấy vẻ mặt lo lắng của cô khi vừa tới lại xuất hiện rồi. Chẳng lẽ anh ta chính là người mang rắc rối đến cho cô? Lâm Ngọc Giao gật đầu. Sau đó lấy cớ làm việc rồi rời đi. Đến trưa, Lâm Ngọc Giao ăn cơm xong trở lại thì đúng lúc nhìn thấy Phó Hoài Nghĩa đến và đang đối mắt với Lục Giang Đình. Hai người như xác rút kiếm đối đầu. Cậu đến đây làm gì? Đây là hiệu sách chị họ tôi mở. Cậu nói xem tôi đến làm gì? Hừ, chẳng qua là cái cớ mà thôi. Cậu nghĩ tôi không biết cậu đang toan tính gì sao? Cậu đã bị loại rồi. Còn tư cách gì nữa? Lục Giang Đình tức giận đứng dậy. Phó Hoài Nghĩa cũng lạnh mặt lại, sẵn sàng động thủ bất cứ lúc nào. Lâm Ngọc Giao cầm hai cuốn sách, vội vàng đi qua. Anh Phó, sách anh cần đây rồi. Anh xem có phải những cuốn này không? Anh nghe ra lời giải vây của Lâm Ngọc Giao, không muốn khiến cô khó xử. Được, để tôi xem. Được rồi, Lâm Ngọc Giao thở phào nhẹ nhõm. Sau đó cô lại nhìn về phía Lục Giang Đình. Đồ cậu cần ở phía sau. Theo tôi. Nói xong cô quay người rời đi. Đến phía sau hiệu sách, Lâm Ngọc Giao mới dừng lại. Cậu rốt cuộc muốn làm gì? Hôn sự cũng hủy rồi, tiền cũng không ai đòi nữa. Sao cậu còn đến dây dưa với tôi? Tôi có dây dưa với cậu đâu, tôi chỉ đến xem sách thôi. Dương, tôi biết bây giờ cô đang giận tôi, thậm chí là hận tôi, nhưng tôi đối với cô chắc chắn không có ác ý. Đối với tôi không ác ý, hiện tại cậu đang cúi đầu trước mặt tôi. Chẳng qua là để cầu xin sự tha thứ của tôi. Đợi cậu thành công rồi, cậu lại tiếp tục áp bức tôi mà thôi. Tôi đối với cô là chân thành, tình cảm nhiều năm của chúng ta. Sao cô có thể nghĩ tôi như vậy? Tôi đã rất hạ mình trước cô rồi. Vì cô, tôi thậm chí từ bỏ cả lòng tự trọng của một người đàn ông. Cô không thấy sao? Cậu coi lòng tự trọng của đàn ông quan trọng như vậy. Sao còn phải hạ mình? Bởi vì thương vụ này quá hời mà. Gần đây bận quá, cậu chỉ cần cúi đầu xin lỗi là có thể có được một đối tượng để áp bức. Một nô lệ riêng của mình. Là tôi cũng muốn làm. Lục Giang Đình không hiểu tại sao anh ta lại trở nên như vậy. Những lời này không phải là những gì Lâm Ngọc Giao mà anh biết có thể nói ra. Ngọc Giao không phải là người như vậy. Chắc chắn có người xúi giục, dạy cô ấy nói những lời này. Đúng vậy, chính là Phó Hoài Nghĩa. Ngọc Giao xinh đẹp như vậy. Chắc chắn Phó Hoài Nghĩa vừa gặp đã để ý đến cô ấy. Phó Hoài Nghĩa thật sự không phải là người tốt. Đừng tin hắn. Hắn không phải là người tốt. Cậu đừng tin Phó Hoài Nghĩa. Hắn không phải là người tốt. Cậu nghĩ tại sao hắn giúp cậu làm những việc này? Bởi vì hắn không có ý tốt. Ý đồ của hắn giống tôi. Muốn chiếm được cô. Không, hắn còn kinh khủng hơn tôi. Giữa chúng ta có tình cảm nhiều năm. Tôi thật lòng thích cô. Muốn kết hôn với cô. Ngọc Giao, đừng tin hắn. Lâm Ngọc Giao tức giận vô cùng. Cô trực tiếp tát một cái. Lục Giang Đình nhìn cô không thể tin nổi. Hình như đây là lần đầu tiên Lâm Ngọc Giao đánh anh ta. Cậu nghĩ ai cũng giống cậu sao? Anh Phó Quang Minh lỗi lạc. Không phải loại người như cậu. Cậu đánh tôi, đánh chính là cậu, đồ khốn nạn. Cậu không tin thì tôi tin anh ấy. Tất nhiên tôi tin anh ấy. Ham muốn của cậu đều viết trên mặt cậu rồi. Anh Phó chưa bao giờ bắt tôi làm gì cả. Anh ấy không hề có hành động lưu manh nào. Còn cậu, đồ lưu manh. Cậu luôn ép tôi làm những điều tôi không muốn. Được rồi, cứ chờ xem. Thời gian sẽ cho cậu thấy anh ấy có quang minh lỗi lạc hay không. Anh ấy đối với cô có trong sạch hay không. Lục Giang Đình tức giận vô cùng, quay người rời đi. Còn Phó Hoài Nghĩa cũng lén nghe được cuộc trò chuyện của họ. Anh rất muốn lao lên đánh Lục Giang Đình một trận, nhưng vẫn nhịn xuống. Anh vốn định giờ vấn đề giữa anh và Lục Giang Đình đã giải quyết xong thì thường xuyên đến thăm cậu, dần dần làm quen, rồi tìm cơ hội tỏ tình. Giờ bị vạch trần như vậy khiến anh phải diễn kịch, diễn sâu như Phó Hoài Nghĩa mà anh không dám nói. Anh thậm chí không dám biểu lộ ra ngoài. Lục Giang Đình chết tiệt.